Xin chào bà Vui Vlog nha. Bà Tươi Vlog đang quay. Bà Thắm Vlog. Bà Thắm Vlog. Vêu mồm. Vêu mồm. Cái sầu riêng này nướng quá chặt mẹ đi. Biết người ta không cãi được. Cạn lời đúng không? Cạn lời. Cạn lời đúng không? Có bao nhiêu cái cây giàn đậu để đem ra để làm cọc hết thì xong rồi lúc Lấy cây to ấy. nhưng mà theo chị cái cây nhỏ như này vẫn chưa gọi là đủ đâu. Rồi nó đủ. Nhiều luôn đấy. Cho thêm món này vào nữa.